sáng ra lũ chim hót rộn ràng. Nghe bậc thang. Lại thêm ngày mới nữa vừa sang, mùa đông như vắng còn vương vắng, vờ như lưu luyến mấy cành son. Lặng lẽ bao năm cốc u kình, mặc kệ dòng đời lắm u minh. Sáng nghe chim hót, khuya tiếng suối, chén rượu quỳnh hoa nhấp một mình. Vườn hoang buồn lắm cảnh chiều tà, đôi lần thoáng nhớ dáng người xa, phân ly cách biệt từ độ ấy, ai yên phận ấy một mái nhà. Đã xa lắm rồi những giấc mơ, một cuộc bể dâu có ai ngờ. Chẳng ai ngậm ngùi thương dĩ vãng, ai chẳng ngậm ngùi thương dĩ vãng. Thời gian phủ bụi quá khổ sao. Rồi một năm đi trong vội vã, giật mình nhìn lại ta đã già. Cố níu hồn thơ xưa sống lại, từ tại không gian tháng ngày qua. Hôm nay 5/1/2022 vừa xong bài nha. Rồi.